Máy sấy lúa hộ gia đình, giải pháp hiệu quả cho nông dân. Trong thời đại công nghệ 4.0, ngành nông nghiệp đã chứng kiến những bước tiến vượt bậc với sự xuất hiện của các thiết bị hiện đại như máy cày, máy gặt, máy tuốt lúa và đặc biệt là máy sấy. Nhằm giúp bà con giảm bớt công sức trong việc phơi sấy hạt lúa và nông sản sau thu hoạch, Cơ điện toàn cầu trân trọng giới thiệu dòng máy sấy lúa hộ gia đình. Tính năng nổi bật của máy sấy lúa hộ gia đình. Dòng máy sấy công nghiệp thường có công suất lớn, phù hợp cho quy mô lớn, trong khi đó, máy sấy hộ gia đình có công suất nhỏ hơn nhưng vẫn đảm bảo hiệu suất làm việc cao và giữ nguyên chất lượng hạt sau sấy. Các loại máy sấy mini phù hợp cho hộ gia đình và hộ kinh doanh nhỏ, lẻ bao gồm: máy sấy lúa 1 đến 2 tấn, máy sấy lúa 3 tấn, máy sấy lúa 4 đến 5 tấn. Những ưu điểm vượt trội của máy sấy hộ gia đình: hoạt động độc lập, không bị phụ thuộc vào thời tiết, đảm bảo chất lượng hạt sấy đồng đều, không vỡ, không nát, tiết kiệm thời gian và nhân lực, giảm chi phí sân bãi, không cần diện tích phơi rộng, tiết kiệm nhiên liệu, bảo vệ môi trường. Thiết kế nhỏ gọn, dễ VUDN hành và lắp ráp. Đa dụng, có thể sấy nhiều loại nông sản khác như hồi, đỗ, vừng mè, rau củ. Cấu tạo của máy sấy lúa. Máy sấy lúa bao gồm các bộ phận chính. Buồng sấy, được làm từ inox hoặc tôn có đục lỗ nhỏ, phù hợp với từng loại hạt. Lò đốt, dùng nhiên liệu than, củi hoặc chấu. Quạt gió, hệ thống quạt ly tâm cung cấp lưu lượng và áp suất khí. Động cơ, công suất tùy thuộc vào loại máy. Nên mua máy sấy lúa ở đâu? Với nhiều năm kinh nghiệm trong ngành, Cơ điện toàn cầu cam kết cung cấp những sản phẩm chất lượng với giá tốt nhất. Bà con sẽ được tư vấn tận tình, hướng dẫn chi tiết và hưởng chính sách bảo hành dài hạn. Liên hệ ngay. Hotline 0974 828 633. Website codientoancao.com. Việt Nam. Cơ điện toàn cầu, đồng hành cùng bà con nông dân.